Xin chào anh chị và các bạn. Ngày hôm nay tôi sẽ review cho anh chị và các bạn những căn biệt thự đẹp tại dự án HOD Nhân Trạch, một khu đô thị đang được rất nhiều các nhà đầu tư trong và ngoài nước quan tâm. Bây giờ chúng ta sẽ cùng vào xem các căn biệt thự đó nha.